quản trách một ít. Đây là hoa gì? Nó này gầm rồi. Cầm lên. Chắc sau đó không cẩn thận mới được. Mẹ, mẹ, mua ra hối. Mua ra hối. Cái này mình lên cao rồi, mình phải chăm sóc nó cẩn thận hơn nữa. Hơi nhiều rồi. Bông hoa đẹp quá. Bông hoa này đẹp thật đấy. Đúng là điều kỳ diệu. Bông hoa đáng yêu, để chị hát cho em nghe nhé. Này này. Hai nào.